Buổi sáng vừa mở mắt, có người còn chưa kịp đánh răng, chưa kịp rửa mặt, chưa kịp tỉnh hẳn, đã vội tay vớ lấy ngay ly nước chanh, pha vài lát. Một ngụm nhỏ, cảm nhận vị chua lan nhanh ở trong miệng rồi tự nhủ ở trong đầu. Uống cái này cho sạch người, cho nhẹ bụng và cho giải độc. Điều này quen thuộc và cực kỳ quen thuộc. Quen đến mức trở thành một thói quen buổi sáng của rất nhiều người. Quen tới mức nếu bạn nói rằng mình không uống nước chanh buổi sáng thì nhiều người sẽ giật mình, nhiều người sẽ ngạc nhiên. Từ hội chị em truyền tai nhau trong các nhóm chăm sóc sức khỏe, đến cánh dân văn phòng thì cũng thì thầm nhỏ to cái câu chuyện này, cho đến những video trên mạng xã hội cả triệu lượt xem. Nước chanh được gắn cho đủ thứ công dụng, nghe thôi đã thấy thanh sạch hết cả người. Nào là giải độc gan, nào là làm sạch ruột, nào là đốt mỡ, nào là làm đẹp da, rồi thậm chí còn được xem như cách rửa lại cơ thể sau những bữa ăn nhậu của tối hôm trước. Nghe có vẻ rất hợp lý. Một thứ hoàn toàn tự nhiên, rẻ tiền, dễ tìm kiếm, không cần máy móc hay thuốc men gì phức tạp, mang lại vị chua chua mà trong suy nghĩ của nhiều người, cứ cái gì chua chua, thanh thanh là cảm giác sạch, là nhẹ, là tốt cho cơ thể. Uống vào là thấy tỉnh người hơn. Nhưng những điều này có thực sự được khoa học công nhận hay không? Hay đây chỉ là một câu chuyện nghe rất hợp lý nhưng hóa ra lại cực kỳ vô lý? Nước chanh có tác dụng thực sự như thế nào? Người ta cứ nói rằng nước chanh là giải độc, nhưng trước hết phải nói độc ở đây là độc cái gì. Bởi vì phải hiểu là độc cái gì thì chúng ta mới giải được. Không để cứ nghe chữ độc là tưởng tượng ngay trong người mình có một đống chất đen đen bẩn bẩn đang đóng cặn lại, rồi sáng ra chỉ cần một cốc nước chanh là có thể rửa trôi nó đi hết. Trong khoa học, độc tố không phải là một khái niệm mơ hồ. Nó là những chất có khả năng gây hại cho tế bào, cho cơ thể. Những chất này có thể đến từ nhiều nguồn, ví dụ rượu bia, thuốc men, kim loại nặng, vi khuẩn, hoặc chính những sản phẩm chuyển hóa sinh ra trong quá trình cơ thể hoạt động hàng ngày. Đó là chuyện bình thường của sinh học, không phải là một điều gì bất thường. Điều quan trọng nhất là nhiều người hay hiểu sai thế này. Cơ thể con người thì không phải là cái thùng rác. Nó không tích độc thành từng cục, từng mảng, rồi nằm yên trong đó chờ bạn uống nước chanh hay nước cần tây vào để đẩy ra. Nếu cơ thể hoạt động theo kiểu đó thì loài người chắc chắn đã tuyệt chủng từ rất lâu rồi. Thực tế, cơ thể bạn chính là một nhà máy xử lý liên tục, hoạt động không ngừng nghỉ. Chất độc vào, xử lý và thải ra. Quá trình đó diễn ra mỗi phút, mỗi giây, kể cả khi bạn đang ngủ. Không có khái niệm để dành độc tố trong cơ thể, càng không có chuyện sáng ngủ dậy phải uống một thứ gì đó để khởi động và giải độc. Vậy nước chanh nằm ở đâu trong chuỗi giải độc của cơ thể? Hãy cùng đi đến với những bộ phận đang giải độc với chúng ta hàng ngày và nước chanh có can thiệp được vào quá trình đó hay không? Đầu tiên là gan. Đây chính là cơ quan xứng đáng nhất được gọi là ông trùm giải độc. Gan không cần quảng cáo, không cần đi tốc, nhưng lại gánh gần như toàn bộ công việc nặng nhất của việc giải độc. Gan có nhiệm vụ là trung hòa rượu bia bạn uống vào, phân giải thuốc bạn dùng và biến những chất độc thành dạng ít độc hơn để cơ thể có thể đào thải. Mỗi lần bạn uống rượu, gan phải dọn dẹp hậu quả. Mỗi viên thuốc bạn nuốt vào, gan lại phải xử lý thêm một vòng nữa. Điều quan trọng là gan làm việc 24/7. Bạn ngủ, gan vẫn làm việc. Bạn nhịn ăn, gan vẫn làm việc. Bạn không uống nước chanh, gan cũng không vì thế mà đình công. Trong sinh học không tồn tại khái niệm, ví dụ như gan nói hôm nay bẩn quá, để mai uống nước chanh rồi hãy làm sạch. Gan không phải là một cái cây lau nhà, nó không cần nước chanh để lau rửa. Hoặc gan khỏe nó làm việc tốt, hoặc gan hỏng thì nước chanh cũng không cứu được. Như vậy tác dụng nước chanh ở đây là không có đối với gan. Tiếp nữa là thận. Nếu gan là nhà máy xử lý hóa chất thì thận là hệ thống lọc. Thận lọc máu liên tục, giữ lại những gì cơ thể cần và đẩy những thứ không cần ra ngoài qua đường nước tiểu. Khi bạn uống nhiều nước hơn, bạn đi tiểu nhiều hơn. Rất nhiều người nhìn vào hiện tượng này rồi kết luận, chắc là thận nó đang làm việc và giải độc. Thực tế cũng không phải là như vậy. Bạn đi tiểu nhiều hơn không phải vì độc bị xối ra ngoài, mà vì máu được pha loãng hơn, thận làm việc nhẹ nhàng và trơn tru hơn. Nó giống như bạn rửa một cái ống nước, nước nhiều thì chảy dễ, chứ không phải vì trong ống có cặn bã gì ghê gớm lắm. Nước lọc làm được chuyện này và nước chanh không cần thiết phải can thiệp vào quá trình này. Tiếp nữa là ruột. Ruột có nhiệm vụ rất rõ ràng và đơn giản, đẩy cái không cần thiết ra ngoài và ai cũng biết đấy là cái gì. Nó không giải độc, không thanh lọc, không làm sạch thành ruột theo kiểu quảng cáo hay nói. Cũng không có chuyện nước chanh đi vào rồi rửa ruột, không có chuyện nước chanh làm cho ruột sáng bóng lên. Nếu ruột bạn bẩn đến mức phải rửa thì đó là vấn đề bệnh lý, phải cần bác sĩ chứ không phải là nước chanh. Nhưng nhiều người vẫn nói rằng tại sao tôi uống nước chanh thì cảm thấy khỏe hơn. Thế thì lý do thực sự sâu xa ở đây nghĩa là gì? Lý do đầu tiên nghe rất đơn giản nhưng cực kỳ đúng, đó là bạn đang uống nước. Sau một đêm ngủ, cơ thể rơi vào trạng thái thiếu nước nhẹ, máu hơi đặc, não hoạt động chậm hơn, người ta có cảm giác ì. Và khi bạn uống một ly nước vào buổi sáng, chuyện gì đang xảy ra? Tuần hoàn tốt hơn, máu loãng hơn,
não cũng hoạt động tốt hơn ở trong cái khu vực này. Người cảm thấy nhẹ da và đầu óc sáng sủa hơn. Thực tế thì nước lọc đang làm nhiệm vụ này. Chanh đi kèm không tạo ra phép màu nào ở đây cả. Nó chỉ làm cho ly nước hình như dễ uống hơn mà thôi. Ở trong chanh thì có vị chua. Vị chua chanh thì kích thích tiết nước bọt, kích thích dạ dày khiến hệ tiêu hóa bắt đầu động đậy. Bụng có cảm giác hoạt động xốn sang nhẹ, thế là nhiều người tưởng rằng chất độc đang được đẩy ra rồi. Không, thực ra chỉ là hệ tiêu hóa vừa đã đánh thức, giống như bạn vươn vai sau khi ngủ dậy. Cảm giác đó hoàn toàn là cảm giác sinh lý, không liên quan gì đến chuyện thanh lọc hay là đào thải chất độc. Và người ta cứ nghĩ là nước chanh có tác dụng khủng khiếp bởi vì có một yếu tố, đó là hiệu ứng tâm lý. Đây là yếu tố mạnh nhất nhưng là ít người nhận ra. Khi bạn tin rằng mình đang thải độc, đang làm điều tốt cho cơ thể, não sẽ phản ứng theo hướng tích cực. Bạn có xu hướng ăn nhẹ hơn trong cả ngày, uống ít rượu bia hơn, chú ý tới cơ thể hơn. Và chỉ riêng những thay đổi đó thôi cũng giúp bạn cảm thấy khỏe hơn thật, chứ không phải do nước chanh. Nhưng nói cho công bằng thì nước chanh cũng không phải là không có tác dụng và nó cũng không phải là xấu. Vấn đề không nằm ở quả chanh mà nằm ở việc người ta kỳ vọng quá nhiều vào đó. Chanh cũng chỉ là một loại quả bình thường nhưng người ta cứ nói nó như là một thứ công dụng nào đó của một loại thuốc tiên. Thực tế, chanh vẫn có một số lợi ích rất rõ ràng. Trước hết, nó cung cấp vitamin C, dù không phải là quá cao hay quá đặc biệt so với nhiều loại trái cây khác. Nhưng với nhiều người, chỉ riêng việc có thêm chút vitamin C mỗi ngày đã là tốt. Thứ hai, nước chanh giúp những người lười uống nước cảm giác dễ hơn. Nó có vị chua nhẹ, có mùi thơm và cốc nước trở nên hấp dẫn hơn. Khi uống được nhiều nước hơn thì cơ thể chắc chắn sẽ cảm thấy dễ chịu hơn. Ngoài ra, vị chua của chanh còn có thể hỗ trợ tiêu hóa, đánh thức hệ tiêu hóa vào buổi sáng, tạo cảm giác bụng hoạt động. Nhưng cần phải nói rõ một điều, chanh không làm được những chuyện lớn lao và nhiều người đang tin. Nó không giải độc gan, không làm sạch máu, không thanh lọc ruột và càng không có khả năng đốt mỡ theo kiểu thần kỳ. Cho đến nay, không có phản ứng sinh học nào được khoa học chứng minh cho thấy chanh có thể làm được những điều đó. Những tác dụng nghe rất ghê gớm kia chủ yếu là suy diễn, truyền miệng và cảm giác chủ quan, chứ không phải là cơ chế thật của cơ thể. Và một trong những lập luận phổ biến nhất để bảo vệ nước chanh, nếu mà nghe cái câu chuyện mà mình nói đến đây thì người ta sẽ nói như thế này. Chanh khi vào cơ thể sẽ tạo ra môi trường kiềm giúp cơ thể khỏe hơn. Nghe thì rất khoa học, có pH, có axit, kiềm, nhưng sự thật thì cũng không hề đơn giản như vậy. Nó chỉ dao động trong một khoảng rất hẹp, chỉ cần lệch đi một chút thôi là đã đe dọa tính mạng, chứ đừng nói đến chuyện cảm thấy khỏe hơn nếu như mấy cái nồng độ đó trên cơ thể được tác động. Không có quả chanh nào, không có loại nước nào có thể giúp máu của bạn kiềm hơn hay axit hơn theo ý muốn. Và nếu điều đó xảy ra thật thì không phải là đang được thanh lọc đâu, mà phải là đi cấp cứu. Cơ thể con người không cho phép những thay đổi như vậy. Cuối cùng, uống nước chanh sai cách thì có hại hay không? Có, và không hề ít như nhiều người nghĩ. Trước hết là men răng. Axit trong chanh có khả năng làm mòn men răng nếu uống quá thường xuyên, nhất là uống đậm đặc, uống vào buổi sáng lúc răng còn nhạy cảm. Ban đầu có thể chưa thấy gì nhưng về lâu về dài răng dễ ê buốt, dễ mòn, và đó là cái giá rất thật chứ không phải là lý thuyết. Tiếp nữa là với dạ dày. Với những người có tiền sử viêm loét trào ngược hoặc dạ dày vốn yếu, việc uống nước chanh đậm vào buổi sáng có thể gây sốt ruột, cồn cào, thậm chí là đau bụng. Cơ thể mỗi người khác nhau nhưng không phải ai cũng hợp với vị axit lúc bụng còn trống rỗng. Thế nên hãy dùng một cách đúng, dùng một cách đủ liều lượng và đừng tin vào những gì mà người ta cứ đồn đại trên mạng rồi khoa học chưa chứng minh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.